Không, ở ngoài đẹp trai hơn. Có, đáng kêu ạ. Trong Photoshop xong rồi ở ngoài vẫn đẹp trai hơn. Ok, cái điều gì lâu lắm rồi anh em Vân Sơn và anh Lê Vĩnh Dương mới có dịp ngồi nói chuyện với nhau ở Mỹ ha. Hiện tại thì Vân Sơn với lại anh Lê Vĩnh Dương đang ở trong công ty xử lý rác thải của anh Lê Vĩnh Dương ở tại thành phố San Jose. Hôm nay thì đến đây gặp anh và xem báo đồ hình bìa dữ quá. Vân Sơn còn chưa có hình bìa bự gì mà. Chứng tỏ anh Lê Vĩnh Dương đang rất là thành công ở cái bãi xử lý rác ở Đa Phước đúng không? Đúng rồi. Em nghe nói là cái bãi xử lý rác của mình nhận thêm shop. Dạ, hiện nay thì mình nhận thêm khối lượng. Nhận thêm khối lượng. Thành phố quyết định đóng cửa bãi chôn lấp rác của thành phố mà coi như là thành phố cho rằng đang gây ô nhiễm và giao hết coi như khối lượng rác đó về cho mình xử lý. Và như vậy thì hiện nay mình đang xử lý 3.000 tấn ngày, thì nâng cái công suất sẽ lên tới 5.000, 5.500 tấn ngày. 5.500 tấn một ngày, có nghĩa là gấp đôi. Đúng rồi, gấp đôi. Tương lai mà thành phố mình có phát triển thêm, người dân nhiều hơn, rác thải nhiều hơn hàng ngày. Cái dự kiến đó thì cứ mỗi một năm như vậy thì khối lượng rác sẽ tăng từ 5 tới 7%. Thì như vậy thì với cái khối lượng tăng đó thì như vậy là mình đạt tới cái công suất mà mình tiếp nhận nó phải tới 10 năm sau. Có nghĩa là hiện nay cái công ty mình xử lý rác thải rất là tốt, thành ra thành phố mới giao hết qua cho mình đúng không? Đúng, ngay bây giờ thì nói chung là mình thực hiện rất là tốt. Nếu mà mình không nói đây là mình tốt nhất của cả nước, nhưng mà bằng chứng và minh chứng của tất cả các cái cơ quan của chính quyền từ trung ương đến địa phương, họ đến họ tham quan với cái công suất mà 5.500 tấn này đó thì có thể mình hoạt động tới 10 tới 11 năm nữa. Thì như vậy là mình mới đóng cửa cái khu xử lý chất thải ở Đa Phước. Khi mình đóng cửa cái khu xử lý rác thải này rồi thì mình sẽ có một khu mới ở Long An. Không có chờ tới khi mình đóng cửa rồi, là mình đã bắt đầu từ ngay bây giờ. Là tại vì trong quá trình mà mình nghiên cứu khảo sát rồi thiết kế rồi xây dựng tất cả thứ nó cần nhiều năm. Cho nên giờ phút này thì công ty mới vừa động thổ xong một cái dự án mới gọi là khu công nghệ môi trường xanh ở tại Long An. Em nhớ ngày luôn, ngày 9 tháng 11. Hay quá. Thì như vậy thì động thổ đây một cái dự án nó tầm cỡ quốc tế, lớn hơn dự án của Đa Phước 10 lần so về cái mặt đầu tư, về mặt công nghệ, về mặt mà cái chu vi, cái diện tích của đất. Đa Phước hiện tại là 130 mẫu, em nhớ là vậy đúng không? Rồi. Thì ở Long An mình sẽ là 1.800 mẫu. Như vậy là hơn 10 lần. Đó, thì nó hơn rất nhiều, nhưng mà là tại vì ở với Long An đó thì mình phải chừa khu gọi là vành đai xanh cách ly để mình tạo cái cảnh quan của nó chung quanh, cho nên khi người dân đi đến gần đó chỉ nghĩ nó là một cái khu rừng sinh thái mà họ sẽ không biết bên trong nó là một cái khu xử lý rác. Thì đó là một cái trong tương lai mình sẽ tạo nó ra vậy. Em nghe nói là sẽ đầu tư rất là lớn, từ 700 triệu đô lên tới 1 tỷ đô. Mình đầu tư giai đoạn đầu của 20 năm đầu là khoảng 500 triệu, rồi sẽ lên tới cả tỷ, và những cái công nghệ tiên tiến nhất để mình có thể xử lý tất cả những cái loại rác mà hiện nay mình đang có, và kể cả những loại rác trong tương lai mình sẽ có, như những nước đang phát triển của thế giới thì họ có nhiều loại rác mà mình chưa phát triển tới, mình chưa có những loại rác đó. Nhưng mà đây là dự án sẽ đón đầu, chứ mình không chờ cho tới khi mình có rồi cái vấn nạn của nó xảy ra mình mới đi tìm làm sao xử lý. Thì đây là cái dự án mình sẽ xử lý tất cả các loại rác và dùng những cái công nghệ tiên tiến nhất của thế giới để mình áp dụng tại đây để mình sản xuất rất nhiều cái sản phẩm như xăng dầu, rồi khí ga, rồi phân hữu cơ, tất cả các thứ. Thì đây là một cái, nói chung là một cái dự án mà mình sẽ gọi nó là nhất Việt Nam, nhưng mà nó cũng có thể là nhất của vùng Đông Nam Á. Và em nghe nói là cái dự án Long An đó sẽ mở ra để cho nhiều người có thể có cơ hội để đầu tư vào những công việc như vậy. Làm tốt cho môi trường, bảo vệ sức khỏe của người dân thì cái việc đó không phải chỉ riêng một mình công ty, những người làm về mặt môi trường mà họ quan tâm thôi. Nhưng mà cái này là mình muốn làm sao mà để mình mở ra để cho tất cả những người Việt sống xa quê hương ở nước ngoài, cũng như kể cả những người ở trong nước mà muốn đầu tư vào cái gì đó, kiếm cái quyền cái lợi nhuận đó, và song song việc kiếm lợi nhuận đó là cái lợi nhuận mình đem về là từ cái việc mình bảo vệ được môi trường, cái gì mà nó có được cái hiệu quả về mặt kinh tế đem lợi nhuận về, mà đặc biệt là làm được cái gì tốt cho xã hội, thì đây là cái dự án rất là tốt. Em nghĩ là sẽ có rất là nhiều người bỏ vào dự án này. Ngoài vấn đề là mình đầu tư vào công việc mà nó sinh lợi, và cái thứ hai nữa đó là nó mang cái lợi ích cho cộng đồng chung của người Việt Nam, trong đó có gia đình mình, có bạn bè mình, có người thân mình, ví dụ vậy, kể cả mình. Ngoài ra còn việc nữa là họ đầu tư vào một cái công việc mà cái người
làm chủ công việc đó có một cái bề dày về cái kinh nghiệm. Thêm một cái mà người ta tin tưởng đó là anh mới vừa làm một công việc mà người Việt Nam rất là hãnh diện khi mà nhắc đến, đó là anh trúng một cái thầu 2,7 tỷ. Anh đánh bại một cái công ty bằng lớn nhất nhì về vấn đề xử lý rác thải của trên toàn thế giới. Thì cái đó là cái mà nói chung thì bản thân mình cũng như gia đình mình, bạn bè và kể cả cộng đồng ở những cái vùng lân cận đây. Và tôi nghĩ hiện nay thì cái tin này nó cũng đã trải dài với cộng đồng Việt Nam mình trên thế giới. Thế là cái việc mà chúng tôi thấy nó hãnh diện là tại vì mình làm một cái việc, mình thắng một cái thầu danh chúng ngôn thuận và một cái thầu coi như bình đẳng trong cái việc đấu thầu, mà mình thắng được một công ty hàng đầu của thế giới. Thì đó là cái việc mà chúng tôi đeo đuổi trên 2 năm nay. Và cái thầu đó giờ phút cuối chúng tôi đã được thắng một cách vinh dự, mà mang cái lịch sử cho thành phố Úc Linh nói riêng và cả Hoa Kỳ nói chung, là tại vì đây là lần đầu tiên một công ty nhỏ mà đánh bại và diệt một cái thầu trên bạc tỷ đối với một công ty hàng đầu của thế giới. Thì đây là một cái việc mà coi như là nó trở thành một cái tin nóng bỏng. Khi mà em nghe cái tin đó thì em cũng rất là vui. Thứ nhất là vui cho ông anh mình, thứ hai là anh cũng là người Việt Nam, em là người Việt Nam, mình hãnh diện cho người Việt Nam mình có thể làm được những công việc mà ít có một cái cộng đồng thiểu số nào ở Mỹ có thể làm được công việc đó. Nhưng mà sau đó thì em nghe nói là anh lại bán cái thầu đó lại cho cái công ty mà nó thua anh đó, phải không? Ở ngoài có nhiều cái dư luận nó đồn đãi nhiều chuyện không? Em hỏi anh cho nó rõ ràng hơn. Thật sự thì có những cái dư luận bên ngoài thì nói chẳng những vậy, nhưng mà nói là mình thua thầu đó, rồi thì nhiều thứ vân vân. Đó thì nhưng mà thực chất của nó là như vậy, là tại vì cái công ty Waste Management là công ty lớn hàng đầu của thế giới, mà họ thua một cái thầu danh chúng ngôn thuận như vậy thì họ sợ cái việc họ thua thầu tại thành phố này nó sẽ là cái cách thức mà mình đấu, và cách thức mình giật ngã họ tại đây sẽ được truyền đạt đi các nơi khác. Và như vậy thì thành công ty này họ sẽ, thứ nhất là cổ phiếu của họ sẽ rớt, thứ hai nữa là họ sẽ thua rất nhiều cái thầu của những thành phố khác, nếu mà những cái công ty địa phương của những thành phố đó họ học cái cách thức của mình để làm sao họ đánh ngã được. Thì như vậy thì đó là cái sợ của họ, cho nên họ nộp đơn, họ thưa thành phố và họ thưa công ty mình, cũng như là họ chạy một cái chương trình bầu cử đặc biệt. Thì cái đó dĩ nhiên chi phí cho thành phố hơn, để là chạy một cuộc bầu cử đặc biệt, thành phố tốn trên cả $1 triệu, rồi coi như thành phố phải đối đầu với cái việc mà luật sư tất cả thứ. Thì cái cuối cùng của nó đó, Waste Management cũng sẽ thua mà thôi. Tuy nhiên cái này nó sẽ kéo dài, có thể kéo dài 1, 2, 3, 4 năm, 5 năm, là tại vì họ có tiền. Thứ nhất, thứ hai nữa là đây là một cái thua rất là đau cho họ, mà một cái họ muốn bảo vệ không phải là 1, 2 tỷ ở đây, mà họ bảo vệ tới cả 50, 70 tỷ, mà họ sẽ mất đi nhiều thành phố khác nếu mà họ không tranh đấu trong cái việc này. Song song cái việc họ nộp đơn tất cả thứ thì họ lại cũng gọi để họ coi như là tìm được một cách họ quan hệ với mình, để coi mình có đồng ý mình chuyển nhượng lại cái phần thu gom rác. Thì họ nghĩ là để coi mình sẽ đi cái hướng nào. Nhưng mà đối với cái gia đình và cũng như đối với cái ban giám đốc của công ty, chúng tôi ngồi lại thì chúng tôi nghiên cứu rất là nhiều. Cái lợi chính đó là làm sao mình làm người thu gom và xử lý rác, tức là bảo vệ môi trường, bảo vệ cuộc sống cho người dân trong thành phố, đem quyền lợi của người dân trong thành phố. Thành ra sau khi nghiên cứu thì mình thấy thôi thì bây giờ mà nếu để mà mình làm sao mình có được một cái đề án gì mà để có thể làm được giữa mình, thành phố và công ty Waste Management đều là những người thắng, thì chúng tôi mới đồng ý là chuyển nhượng một phần của về thu gom rác về cho họ Waste Management, tại vì họ có bãi chôn lấp. Thì như vậy là đối với họ thì cái phần đó nó có lợi, còn đối với mình thì mình giữ là cái gì mà coi như là lợi nhuận tốt nhất, tức là thu gom phế liệu. Tại vì phế liệu mình thu gom, mình lọc lựa, mình còn bán lại được hết, thành ra cái lợi nhuận nó sẽ rất là cao. Cho nên mình giữ lại, cho nên mình giữ lại phần đó. Mình sẽ xây dựng hết tất cả những cái hạ tầng cơ sở, nhà máy, trạm trung chuyển và tất cả những cái nơi để có thể tiếp nhận rác được, mà coi như là sẵn sàng trong 10 năm tới. Thì như vậy thì đây là tôi nghĩ là cái việc là giảm bớt đi chi phí của thành phố, không ảnh hưởng tới mình. Nhưng mà nói gì thì nói, như vậy là anh vẫn thắng cái thầu đó chứ đâu, anh đâu có không thắng rồi. Cái vấn đề là cái quyết định mà mình nhường lại cho họ là cái quyết định của mình, chứ thành phố không còn dính dấp tới và họ không còn làm được gì mình tới. Vì kể cả có ra tòa đi nữa thì họ cũng vẫn thua. Cho nên là sau cái cuộc mà mình nhường lại cho họ
thì cái ban giám đốc của họ tại thành phố Úc Linh cũng cả nhân viên của họ, cái đêm mà điều trần mà mình sẵn sàng mình nhường lại, họ đều ra bắt tay vào đó một câu rất cảm động. Họ nghĩ là không ngờ rằng mình suy nghĩ tới cái việc mà lợi nhuận của người dân trên hết, và suy nghĩ tới mình sẵn sàng mình nhường một phần nào đó lại cho họ để hợp tác với họ. Họ nói nếu ngược lại, nếu họ chúng chưa chắc họ sẽ nhường cái việc đó cho mình. Đương nhiên rồi. Thì đó là cái việc họ nói, nhưng mà mình nghĩ thôi, dĩ hoài như quý, tại vì mình còn nhiều cái nơi để mình có thể phát triển được. Thứ nhất, thứ hai nữa là để mình tập trung cái sức lực để mình phát triển cho cái dự án lớn mà Việt Nam mà mình đang đeo đuổi, mình đạt cái lợi nhuận là cho người dân Việt Nam của mình. Cho nên thành ra đó là cái mà mình nghiên cứu kỹ, thay vì mình đánh đấm với họ, để mình gây hận thù thêm với họ, thì bây giờ mình nhường cái phần mà mình ăn ít nhường lại cho họ, mình giữ cái phần ăn nhiều. Đương nhiên là với những cái sự tính toán như anh vậy đó với những cái bằng nước cờ mà anh nhìn thấy cái thế nó rộng lớn như vậy, thành ra ngày 14 tháng 3 này anh em mình gặp nhau lần nữa. Đúng rồi, 14 tháng 3. Ok, Văn Sơn giới thiệu đây quý vị nha. Quý vị biết anh Lê Vĩnh Dương là vua rác ha, là thế này thế kia thôi, nhưng mà có ít người biết được anh Lê Vĩnh Dương còn là chủ tịch của một cái hiệp hội được gọi là VAPA. VAPA có nghĩa là Vietnamese American Business Association, là hiệp hội của những người doanh nhân Việt Nam ở tại nước Mỹ. Đúng rồi. Và cái hiệp hội này nó hay lắm. Vân Sơn biết được đó là anh Lê Vĩnh Dương anh muốn mang tất cả những người doanh nhân ở trên nước Mỹ ngồi lại với nhau để tạo thành cái thế mạnh. Và hàng năm có tổ chức một số những ngày gặp mặt với nhau. Và cái ngày 14 tháng 3 này là coi như là cái đại hội của VAPA, mà rất là nhiều doanh nhân ở trên nước Mỹ sẽ về với lại cái đại hội này. Vân Sơn muốn nhân cơ hội này, tại sao anh không gửi một cái lời mời đến với lại những doanh nhân nào ở trên nước Mỹ mà chưa biết đến cái hiệp hội của mình, hay là những doanh nhân Việt Nam mình ở trên khắp thế giới về với lại ngày hội VAPA của mình ngày 14 tháng 3 sắp tới. Thưa tất cả quý vị khán thính giả, thì thưa quý vị, VAPA không có gì hơn, tiêu chính của VAPA là của một số anh em doanh nghiệp doanh nhân tại thành phố San Jose muốn lập lên cái hiệp hội để chúng ta cùng gom sức mạnh của chúng ta lại, cùng có một tiếng nói, cùng bảo vệ nhau để chúng ta cùng phát triển. Và cái hiệp hội này là một cái nơi để mình tới mình chia sẻ những cái kinh nghiệm của mình trong cái sự thất bại và cũng như những sự thành công, để anh em trong cộng đồng Việt Nam làm ăn ở tại Hoa Kỳ này nói riêng cũng như cả thế giới nói chung có thể mình học hỏi với nhau để mình có thể là cùng phát triển lên. Thì đây là cái hiệp hội để coi như tất cả những anh em đến mình cùng góp vốn nhau trong những dự án, những người có những dự án mà họ cần vốn, hoặc là những người mà khi đi đấu thầu các nơi họ thiếu những cái thế mạnh mà họ cần để mà hiệp hội có thể coi như chung tay với họ để có thể đấu những cái thầu lớn, thì VAPA sẽ là cái hiệp hội đứng đằng sau lưng để mình có thể mình cùng với anh em để chống những cái đó, vừa tạo sức mạnh vừa một tiếng nói. Mà nhiệm vụ của VAPA là tạo những cái quan hệ đối với tất cả các cấp chính quyền. Chúng tôi cũng hy vọng rằng cái 14 tháng 3 đó là cái đêm hội ngộ này có chương trình văn nghệ cũng như có talk show và có nhiều người doanh nhân lên sân khấu để cũng chia sẻ với những cái kinh nghiệm, những cái thất bại và những thành công của họ để chúng ta cùng học hỏi nhau. Nhân dịp đây cũng kính mời tới tất cả các quý vị doanh nhân người Việt Nam mình trên khắp Hoa Kỳ và cũng như những nước khác để mà mình có thể là chung sức nhau để phát triển. Vân Sơn cũng cảm ơn anh Lê Vĩnh Dương đã nhận lời ngồi nói chuyện với lại anh em mình đây, chia sẻ những kinh nghiệm của anh với lại khán giả. Hy vọng là trong những cái DVD tới, khi mà anh có những cái gì hay hơn thì anh em mình gặp nhau nữa và tiếp tục có những cuộc trò chuyện như thế này trong những lần sắp tới. Cảm ơn Trung tâm Vân Sơn cũng như cá nhân Vân Sơn rất là nhiều, đã luôn luôn theo dõi và tạo những điều kiện để mình có thể là chia sẻ tâm sự với tất cả những người Việt của chúng ta đang sống ở khắp nơi trên khắp thế giới. Cảm ơn Vân Sơn và cảm ơn tất cả quý vị khán giả. Ok, cảm ơn anh. Còn nhớ không anh những ngày thơ chân đất lưng trần, còn nhớ không anh trên cành tre cầm tay dắt nhau. Hai đứa hay ngồi lưng trâu thơ thẫn trên đồng bát ngát, bắt con cua đồng đem về nấu canh.